Con mèo nào cũng có 4 chân, nhưng khi đi bộ, chỉ để lại 2 dấu chân trên mặt đất. Hiện tượng có vẻ mâu thuẫn này che giấu trí tuệ sinh tồn của mèo hàng triệu năm. Khi mèo đi bộ, bàn chân phía sau sẽ che chính xác dấu chân của bàn chân phía trước. Phương pháp di chuyển này thực ra là do bản năng săn bắn của loài mèo. Bàn chân phía sau dẫm lên dấu bàn chân phía trước. Nó có thể làm hạn chế việc phát ra âm thanh để con mồi không phát hiện ra mình, tránh để lại dấu vết, tránh bị phát hiện. Và nghiên cứu khoa học cho thấy cách đi bộ này có thể khiến mèo nhảy xa gấp 5 lần chiều dài cơ thể.